Con thấy có tỏi nè. Cái này bán lẻ thì cô bán nhiêu? 10.000 một cây. 10.000 một cây. Hơi nhiều chiều là ăn không? Tụi Mỹ. Trời ơi, nó ăn lỡ thì nó bo cô nữa. Đâu dữ vậy? Thiệt có bộ 5 đô, 10 đô không á, nó gian chết. Tôi hỏi về dạy đây nè, nó láo hả? Không phải ông nội ơi, đang đứng đây đâu quay qua phải. Hi, xin chào cả nhà. Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Không phải chúng ta ăn những cái món yến xào, bào ngư, món cá gì đâu. Mình nhìn mình thèm quá thôi, mà dạo này dịch bệnh kinh tế eo hẹp. Rồi, thì trở lại vấn đề chính ngày hôm nay thì hôm nay chúng ta sẽ đi ăn bún thịt nướng ở quận 8. Địa chỉ mình đang đứng là 359 Tùng Thiện Dương, phường 12 quận 8, đối diện với cây xăng luôn nha. Mọi người qua cầu Nguyễn Văn Cừ đi xuống là đánh vòng, chịu khó đánh vòng lại một tí xíu. Thì ở đây có nhiều bạn đưa cho mình là có một cái gánh bún thịt nướng ở đây, là nó là cái thịt cô làm rất là chất lượng. Đó, đây. Thì bây giờ ngày hôm nay chúng ta sẽ đến trải nghiệm thử xe bún thịt nướng cô bán như thế nào để chia sẻ để cùng cả nhà. Rồi, nhớ like, share cũng như là ấn nút subscribe để ủng hộ kênh nha. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Rồi, giới thiệu với cả nhà, đây là cô Phượng. Cô đang chiên chả giò hả con? Đây. Vô luôn rồi. Cái bánh tráng nó vàng vàng ngộ hả con? Lát ra quay xong đi ăn thử đi biết. Dạ. Nãy giờ mình có gì con thấy có khoai môn với lại gì con? Thịt con. Dạ. Ở đây người ta không ăn tôm. Dạ. Thử tôm á, ở trong nó chiên ra. Cái này nếu cô bán lẻ là bao nhiêu một cuốn? 8.000 rồi con. 8.000 một cuốn. Quy củ đâu có lần giá như vậy à. Mấy giờ là cô bán rồi cô Hường? 9 giờ con. 9 giờ sáng. Bán tới mấy giờ cô? Tới ra 5 giờ chiều. 5 giờ chiều. Ngày chay cô có bán không? Có, ngày chay có. Cái khi mùng 2 á, khi cúng cửa thì cô nghỉ ngày. Dạ. Cái dành đó là cô bán đó. Đó, lấy thịt thôi không? Đang phải ăn cái giò này nè. Không phải bánh bò bía nó hồi xưa tới giờ là bánh này không mà. Dạ. Bây giờ cái này nem hả cô? Nem nướng. Thấy không? Bán con hộp cái gì vàng hả? Rồi, có khách. Rồi, bây giờ cô bán cái hộp này trước đi. Rồi, giờ cái mình làm tiếp. Mình là có mấy giá cô? Một giá, một hộp là 40, với người ta ăn đặc biệt là khác. Thì tự người ta thêm, chứ mình không gì. Dạ. Cái kêu hộp là 40 hộp 40. Rồi, mình cùng coi hộp 40 có gì nha. Mắm lát cho ớt riêng hay gì? Thấy nãy giờ đa số khách mang đi, ở chỗ này ngồi chắc cũng khó ngồi hả cô? Tại vì cái dịch là ít có, chứ là thường đông lắm. Dạ. Đó, giống như bà kia thường lắm, bà ở ngoài kia, bà vô bà lấy tiền, bà thấy cô gánh vậy đó, đại gánh vậy, nó tưởng là không ngon, nó thấy khách đông quá, lại ăn thử cái đem về á. Mỡ hành cô gọi là gì ta? Mỡ hành. Trụng qua dầu thêm. Mỡ là có dầu nha, xài mỡ nó ngon, vậy có ngon đâu. Hay là cái cô đang chiên là mỡ? Mỡ đó con. Dạ, rồi 40.000.
Rồi, ở cái này là cái thịt này là thịt gì con? Thịt Con nói sơ thôi, không không cần phải. bật mấy bí quyết đâu. không phải thịt gì chi bằng thịt nạc. À dạ, thịt nạc. Con thấy có tỏi nè. Cái này bán lẻ thì cô bán nhiêu? 10.000 một cây. 10.000 một cây. Nè. Cái này nhìn ú ù ha cả nhà ơi. Đây nè. Wow. Cô bán ở đây là bao nhiêu năm rồi? Mấy chục năm rồi. Mấy chục năm rồi hả? 30 không? Tính ra là sơ 30, cái gì năm nay 50 gần 60 rồi, vừa bán hồi lúc đó có 20 tuổi tới giờ là. Dạ, vậy là gần là 40 năm rồi. Ai ở đây ai không biết. Dạ. Nó học ở đây mà nó có con lớn đó, còn biết cô bán lâu rồi. Dạ. Cái quan trọng mình ăn vô ngon hay không, cái quan trọng con biết không? Dạ. Dạ đẩy xe đi rồi. Rồi. Đó, cái này là nạc dăm hả con? Dăm con cũng có ướp tỏi nè. Rồi, nướng luôn cô ơi. Rồi. Có khách tới ngồi ăn. Không có là ai biết cô đó. Dạ. Thấy Mỹ bữa nó đăng máy nó bị nó quay cô lên cát nước đó. Qua bên nước đó, nó không có bà bệnh nó qua nó vừa đi về Việt Nam á, toàn là lại đây không á. Nem nó lên có bóng đẹp quá ha. Rồi đây là cái tô cô bán ở tại chỗ nè cả nhà. Có một anh khách tới mua. Đấy. Chả giò, thịt với khoai môn. Nem. Mà cái chả giò là cũng có trộn gia vị rồi đúng không cô? Trong cái thịt với khoai môn. Một cả nhà nhìn cái nước mắm của cô. Nước mắm của cô sẽ có cái màu vàng cam ha. Thấy chị đi làm mà khó lắm nha, chứ không phải dễ đâu. Dạ, đậu phộng nè, đậu phộng nhuyễn. Tấm mỡ. Ăn vô đi rồi thấy. Rồi. Rồi. Cô, con thấy á, là cũng có một số ở trên mạng á cũng có chia sẻ là cái giá 40.000 nó bán là hơi cao. Thì cô thấy sao? Phía sau cô bán rồi 40.000 á là biết bao nhiêu năm rồi. Dạ. Người ta ăn một tô bún có biết, tại vì nghe nói 40.000 mắc mà con ăn mới đáng cái đồng tiền. Dạ. Rồi cái cục thịt này con thấy không là hết nhiêu rồi. Rồi một cuốn chả giò mấy miếng thịt nữa. Dạ. Hỏi vậy người ta ăn vô biết, giống như con nhỏ kia nó hỏi gì bán nhiêu, chị nó bán 40. Nó che mắt để lát hồi nó ăn thử nó biết cảm giác không giờ ăn 40 theo 40, con biết không? Dòm cái giá trị thịt với đồ con nhìn. Dạ. Ở ngoài kia 60.000 một tô không bằng cô. Tính là mấy người cô bán giờ khách quen đang cho biết là cô bị sợ nói vậy á. Cô bán 40.000 là lâu rồi. Mọi người có thể thấy là cái nem của cô là từ thịt luôn. Cô làm sẵn là cô bóp nó rất là đầy đủ. Đó con ăn bán cái đồng tiền mà đó đâu phải là mà bán theo 40, phải nhìn cái tô bún. Con nói 40 mắc mà con ăn nó đáng. Dạ. Thiệt. Tính người ta ăn rồi hả, người ta mới cảm nhận luôn á. Đó nhiều người á nói cô lợi á, cái nhỏ kia che mắt tính con nhỏ đó nói giùm cô luôn. Nó ăn mà nó nói chị ăn 40 chị đáng một cái đồng tiền thịt của người ta. Biết ngon hay không là có quan trọng. Còn con muốn ăn dễ nó làm tầm bậy tầm bạ. Thì mọi người để ý thì khi mà cô chiên cô cũng có cắt bỏ những cái đen đen. Có chứ, cắt chứ. Nhưng mà nếu được có cô nếu mà cô có được 2 cái cô đổi. Có được có, lát cô đốt. Dạ. Đốt tại vì đang nướng một lớp cô quay với cô bắt đầu cô đốt cái dĩ cô phải đập rồi dạ. chứ đâu có để. Cho cái vị nó Ok. Phải rồi. Nhiều người ta đi mua nghe nó thấy nó sẽ dễ mua cô không? Không, cô là xong rồi cô đập. Dạ. Cái này phải đốt chứ không có đập được. Đốt rồi nó cháy ra mới cạo được. Cô có cắt bỏ để mọi người cũng yên tâm. Đó. Rồi khách hả? Trời ơi, có nhiều người ta nói nó gánh
gánh gì chứ xe hơi gì chiều là ăn không tụi Mỹ. Trời ơi nó ăn lại khi nó bo cô nữa. Đồ dữ vậy. Thiệt cái bộ nó đô 10 đô không á, nó gian chết tính nó hỏi dạy đây nè, nó láo hả? Bây giờ bắt đầu dịch cái cô chết tính luôn. Có bữa thằng Mỹ á, nó là trong nhóm nó là tổ chức đó, nó lỡ ăn nó nhớ cô Phượng quá lỡ. Với mấy đứa mà đi chở mấy tụi Tây lỡ. Nhà nó xa lắm nó nhớ trời ơi, nhớ cô Phượng lỡ nó ăn rồi nó đem về mấy hộp. Thì cái bộ cô không phải là cô nói là mình đâu có. Rồi cô cứ làm cho con mà cô đừng có chan nước mắm. Để con quay phim con chụp hình xong rồi cô chan. Con sẽ nhờ cô chan. Tại vì ở đây cô bán ở nhà thì cô không có cái chén nhỏ. Cô chan thẳng vô tô luôn. Rồi. Cô bán đúng cho con nha, đừng có khuyến mãi thêm cho con. Rồi được chưa? Dạ. Cô bán sao thì cứ bán con vậy. Rồi, chả giò. Sản phẩm này là nhà làm luôn hả cô? Làm hết á, không có nào là mua ngoài chợ thôi đến mẹ ăn. Rồi. Cái hành ở trong đây là vẫn không sống, mà nhiệt độ ở đây mới chín. Cái mỡ hành, cái tép mỡ với hành là còn sống đó nha. Ôi, nhiêu đây tép mỡ tủ á, đặt cái kia lại nó mua một tô ảnh nó hốt cái ghê luôn. Dạ rồi. Rồi đây tô 40.000, chưa chan nước mắm, đã quay phim và chụp hình xong mình có bỏ miếng ớt trên đây để cho nó điểm xuyến cho nó đẹp cái tô. Thì bây giờ mời mọi người, anh chị và cô chú chúng ta cùng thưởng thức bún thịt nướng cô Phượng. Rồi nhờ cô chan nước mắm nè. Cô ơi chan nước mắm giùm con. Dạ cô chan từ từ nha. Nước mắm này cũng đặc biệt hả cô? Ăn thử đi. Không có bật mí cái gì sơ sơ nữa. Dạ. Rồi, rồi. Sẽ trộn lên nha. Nó rau, nó bún nó hòa quyện với nhau. Ớt nữa nè. Tôi sợ ớt quá. Mấy cái món này Phú ít khi bỏ ớt lắm. Ăn hay bị sặc. Này. Cái sợi bún cô bán là sợi bún dạng sợi bún nhỏ, cho nên nó rất là thấm nước mắm. Nhưng mà dạng sợi cọng bún to. Cái mắm của cô có một cái vị thơm, nó đa lạ, chua chua, ngọt ngọt, thanh thanh. Mình sẽ nghiêng về một chút xíu vị ngọt nha. Rồi cái vị nước mắm. Rồi bây giờ ăn chả giò. Đây cái chả giò khoai môn thịt. Nó miếng tráng ngoài giòn, nó sẽ hơi bám cái mỡ chiên dầu của cô, bụp cái mỡ chiên chút xíu. Cái chả giò nó sẽ có một cái vị chua chua, với là chua cũng hình như là bánh tráng ở ngoài. Mình sẽ cảm nhận cái khoai môn nó nhiều hơn là cái thịt. Mình không đánh giá cao về cái chả giò lắm nha. Miếng tép mỡ ra. Giòn xốp mà không có bị ngấy mỡ nhiều. Để mỡ của cô để mình thấy là để dạng khô,
Đó, chỉ vừa trần qua một cái xo thôi. Đây, miếng thịt có đậu phộng nè. Em rớt. Thịt thơm xả, ướp thấm, đậm vị á, thơm. Nhưng mà nói chung là nếu mà mọi người kỹ thì mọi người nhờ cô cắt hết những cái phần đen nha, để tại vì cô bán ở vỉa hè mà, cho nên không thể nào tránh được những cái việc đó, để mình cắt bỏ ăn nó sẽ đỡ đắng hơn. Chung với miếng thịt ăn á thơm và nó có một cái độ sật sật của thịt, nó chỉ bị nhược là hơi cái phần cháy thôi. Miếng thịt này ngon nữa nha. Đây chùm cuối. Uống đầu à? Bóng lượng. Phần bên ngoài ngọt ngọt, thấm gia vị ở bên trong. Ở bên trong thì vừa tới thôi, nó chỉ ngọt cái phần bên ngoài thôi. Cảm giác cắn vô đầy ụ. Có một cái độ đàn hồi. Tỏi, hôm nay có tỏi nha. Bạn không ăn tỏi được thì chịu rồi. Tại trộn cái tỏi trong thịt rồi. Bây giờ tới giờ lùa. Cái tô bún này cô bán là bún vừa đủ ăn thôi. Nếu mà bạn nào ăn nhiều á, nhớ nói cô nên phải cho bún nhiều thôi. Rất ngon. Ok, xong rồi. Ngày hôm nay gửi đến cả nhà món bún thịt nướng cô Phượng ở 359 đường Tùng Thiện Vương, quận 8. Ai đã gần đây từng ăn thì cho mình thêm cảm nhận phía dưới để mọi người cùng tham khảo nha. Riêng cá nhân Phú thì Phú thấy nói chung là vị ở đây của cô sẽ làm theo thiên về hơi ngọt một tí. Nếu mà ai buổi sáng mà chúng ta lạc miệng thì rất là dễ ăn với cái món bún này. Và ai mà thích vị ngọt thì có thể ghé để ăn thử của cô. Thì nãy có cái đồ chua nếu mà quên ăn cái đồ chua của cô thì cô cũng không có ướp nhiều quá cái vị chua ngọt, nó ăn nó lạc vừa vừa thôi. Đó, rồi trong cái tô bún thì thịt cũng rất là chất lượng, tuy là cái giá 40.000 thì có thể là và những cái giá thịt lẻ mọi người có thể là thấy nó sẽ hơi cao tí xíu, nhưng ăn với cái tô bún này thì cũng rất là ok so với một cái tổng phần 40.000. Chỉ có cái chả giò thì Phú thì cũng không có thích ăn chả giò bình thường, thì cái chả giò này nó cũng ăn được thôi. Đó là những chia sẻ cảm nhận của Phú. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ nha. Và đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Nếu cả nhà không ngại mà cái vấn đề mà gánh nướng cháy đen hay là ở đường phố bộ thì hãy đến thử. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại.